Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với kênh tin tức thời sự. Các bạn thân mến, tin tức thời sự hôm nay sẽ mang đến cho quý vị và các bạn nội dung sau. Đêm hôm qua bất ngờ, Trung Quốc đánh nhau to với Úc và Mỹ ở Biển Đông để Thụy Y sức mạnh. Thưa quý vị, theo tờ báo của Australia cho biết, vào đêm ngày hôm qua, 22 tháng 4, tại vùng Biển Đông đã xảy ra một cuộc đụng độ lẻ lửa giữa hải quân không quân của phía Trung Quốc với hải quân của Úc và Mỹ. Nghe tới đây, chắc chắn quý vị và các bạn sẽ đặt ra câu hỏi thắc mắc rằng phía Trung Quốc có những đụng độ với cả Mỹ là chuyện đương nhiên rồi, nhưng tại sao trong bài này Bắc Kinh lại đánh nhau to với cả Australia? Thì xin thưa với quý vị rằng nguyên nhân dẫn đến cuộc đụng độ nói trên tất cả là do phía chính quyền ông Tập Cận Bình gây ra khi ngày hôm qua 22 tháng 4, chính phủ của Trung Quốc điều rất nhiều máy bay trinh sát, máy bay quân sự, máy bay ném bom, tàu sân bay Sơn Đông, tàu hải cảnh, tàu chiến các loại mang theo rất nhiều vũ khí sát thương và vũ khí hạng nặng tiến ra khu vực tập trận chung giữa hải quân của Mỹ và hải quân Australia để chống người gây gổ đánh nhau. Và ngay lập tức, hải quân của Úc và Mỹ đã cho quân đội hải quân hai nước kết hợp với nhau đánh tan nát phiến quân của phía Bắc Kinh để trả đũa Trung Quốc, đồng thời gửi thông điệp cảnh cáo tới chính quyền của ông Tập Cận Bình rằng Biển Đông là vùng biển chung của thế giới chứ không phải riêng của Trung Quốc, cho nên chính quyền của Bắc Kinh nên ngừng ngay những cái hoạt động ngông cuồng, lộng hành, gây áp lực, sức ép lên các nước trong khu vực và các nước trên thế giới. Nếu không, Mỹ và Úc cũng như các đồng minh, các đối tác trong khu vực Đông Nam Á và thế giới sẽ ra tay trừng trị Trung Quốc, trừ khử Bắc Kinh, cô lập chính quyền ông Tập Cận Bình để trả lại bình yên cho thế giới, trả lại bình yên cho Biển Đông. Thưa quý vị, được biết nhân trận đánh nhau to ngày hôm qua, chính phủ của Mỹ và Australia cũng đã ra một tuyên bố nhấn mạnh với cả phía Trung Quốc rằng hai quần đảo Trường Sa và Hoàng Sa là của Việt Nam. Điều đó là không thể nào chối cãi và các bằng chứng, lịch sử, luật pháp của quốc tế cũng như hiến chương của Liên Hợp Quốc đã công nhận xác thực điều đó. Hai quần đảo trên hoàn toàn thuộc lãnh hải của Việt Nam. Vì vậy, Trung Quốc dám ngông cuồng đưa ra cái tuyên bố là quần đảo Nam Sa và Tứ Sa của Bắc Kinh là hoàn toàn sai trái và vô lý. Trung Quốc cần phải được trừng trị. Mỹ và Úc nói rằng chính quyền của Trung Quốc nên tôn trọng luật pháp quốc tế, tôn trọng lãnh hải, lãnh thổ vùng EEZ, vùng đặc quyền kinh tế, vùng biển của các nước trong khu vực, trong đó có Việt Nam. Nếu không, Bắc Kinh sẽ nhận được kết cục đầy đau thương. Thưa quý vị, theo tờ báo Manila của Philippines cho biết, hôm qua, quân đội hải quân của Mỹ và Australia đang diễn ra một cuộc tập trận chung lớn với quy mô lớn nhất từ trước tới nay ở Biển Đông, trước cái bối cảnh mà phía Trung Quốc liên tục có những động thái gây sức ép, gây căng thẳng, gây gổ với cả các nước trong khu vực, hòng tuyên bố chủ quyền sai trái và vô lý ở trên Biển Đông để thách thức Mỹ, thách thức Australia và thách thức thế giới. Thưa quý vị, theo các chuyên gia quân sự hàng đầu trên thế giới cho biết, Australia là đồng minh thân cận của Mỹ. Trước một Trung Quốc ngang tàn, hải quân của Mỹ và Úc đã có hợp tác chiến thuật với nhau trên Biển Đông, mục đích là để răn đe phía Bắc Kinh. Tuy nhiên, trong cuộc đối đầu dã chiến ngày hôm qua, cuộc tập trận trên đã bị gián đoạn bởi phía Bắc Kinh đã bất ngờ đem một đội quân hùng hậu ra để gây hấn, gây ép và đánh úp, hòng tiêu diệt Mỹ và Australia. Tuy nhiên, Trung Quốc đã phải gặp họa, phải dính đòn. Điều tồi tệ đã xảy ra khi quân đội của Mỹ và Australia đã đánh cho Trung Quốc tơi bời khói lửa. Theo một thống kê mới nhất cho thấy, thiệt hại ban đầu là vô cùng to lớn. Phía Bắc Kinh cho rằng sẽ báo thù hải quân của Mỹ và Australia vì trận chiến ngày hôm qua đã làm cho 3 tàu hải cảnh phía Trung Quốc bị hư hỏng nặng, 4 máy bay quân sự của Trung Quốc bị bắn rơi ở ngoài Biển Đông, một tàu dân phòng bị đánh chìm và rất nhiều tàu chiến của Trung Quốc bị thương vong, phải chạy toán loạn về đảo Hải Nam để trú ẩn. Thiệt hại ban đầu cho thấy là vô cùng to lớn với cả phía Bắc Kinh, và ngay sau đó, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Trung Quốc ông Nguyễn Phượng Hòa đã trực tiếp lên tiếng chỉ trích, cho rằng Mỹ và Úc sẽ phải nhận trái đắng nếu như không cho dừng cuộc tập trận nói trên, gây ra mất an ninh an toàn cho lãnh hải của Bắc Kinh ở ngoài Biển Đông. Hiện tại thì chính phủ Trung Quốc đang lên những phương án để trả thù hải quân của Mỹ và Australia một cách sớm nhất. Thưa quý vị, theo các chuyên gia nhận định, nếu xảy ra cuộc đụng độ và cuộc chiến trên Biển Đông, chắc chắn Mỹ và Úc sẽ giành chiến thắng vang dội
trước phía Bắc Kinh. Bởi vì hiện tại quân đội của hai nước Mỹ Úc rất mạnh, hai nước còn được cho là đồng minh lâu đời của nhau nên rất hiểu ý nhau và phối hợp với nhau rất tốt. Còn phía Trung Quốc bị thân cô thế cô, dù Trung Quốc có một đội hình quân hùng mạnh hơn. Bởi vì phía Bắc Kinh đang sở hữu lượng dân số đông nhất trên thế giới, nhưng vũ khí, khí tài, thậm chí có cả con tàu sân bay Sơn Đông và Liêu Ninh của chính phủ Trung Quốc đều là hàng lởm, hàng nhái, hàng đi ăn cắp quyền sở hữu trí tuệ, đi sao chép của nước ngoài. Chứ trên thực tế Trung Quốc chẳng có gì ngoài cái việc mà luôn thể hiện sự ngỗ ngược và ngông cuồng trên Biển Đông. Chính quyền của Bắc Kinh luôn tỏ ra ta đây là một nước lớn, hùng mạnh nhất nhì trên thế giới, nên liên tục dùng vũ lực để giương ngoài bắt nạt các nước nhỏ bé. Nhưng với một nước Mỹ vĩ đại và một Australia hiện đại, chắc chắn quân đội hải quân của Trung Quốc sẽ bị đánh bại cho tơi bời ở ngoài Biển Đông và sẽ bị thất bại thảm hại nếu như gây chiến với cả Mỹ và Úc. Thưa quý vị, nghe tin Washington và Úc kết hợp với nhau đánh tan nát hải quân của Trung Quốc, làm cho Bắc Kinh tháo chạy toán loạn. Rất nhiều các quốc gia và cộng đồng trên thế giới biểu dương, tán thành cũng như ủng hộ, bởi chỉ có như vậy mới ngăn chặn, dập tắt được những âm mưu thủ đoạn độc chiếm Biển Đông của chính quyền ông Tập Cận Bình. Hôm qua, tờ báo của Hồng Kông cho biết rất nhiều các quốc gia như Bộ Quốc phòng của Indonesia, Malaysia, Singapore, Philippines, Brunei và Myanmar, thậm chí có cả Đài Loan đều lên tiếng chỉ trích Trung Quốc và ủng hộ Mỹ cũng như là Úc ra tay trừ khử Bắc Kinh. Còn Liên minh châu Âu, Anh, Pháp, Đức, Italia, Tây Ban Nha, Bồ Đào Nha, Hà Lan, thậm chí có cả Nga cũng đã lên tiếng chỉ trích phía Trung Quốc vì gây ra những mối an nguy hiểm cho khu vực hàng hải của châu Á. Tất cả các nước trên đều phản đối và tố cáo Trung Quốc. Họ cho rằng các nước trên thế giới đều đang tập trung cao độ vào công cuộc phòng chống dịch bệnh mang tên là Covid Vũ Hán, thì phía Bắc Kinh lại đem quân ra ngoài Biển Đông để lộng hành và gây sức ép căng thẳng cho thế giới. Điều đó là không thể nào chấp nhận và không thể nào dung tha. Đồng loạt các nước đều ủng hộ Mỹ, Úc, Australia, Malaysia, Singapore, Bồ Đào Nha, Anh, Pháp, Đức ra tay trừng trị Trung Quốc. Thưa quý vị, có một cái tin được cho là rất sốc, đó là việc phía Trung Quốc vừa tuyên bố thành lập 2 huyện đảo trái phép trên Biển Đông, rất là vô lý và rất bị lên án. Thì ngày hôm qua 22 tháng 4, tờ báo Tokyo của Nhật Bản còn tố cáo thêm một chi tiết nữa, đó là phía Bắc Kinh còn ngang ngược tiến hành trò đặt mốc và đặt tên gần 50 quần thể đảo lớn bé trên Biển Đông bất chấp luật pháp quốc tế và lên tiếng chỉ trích kịch liệt của các nước trong khu vực cũng như là các nước trên thế giới. Việc thực hiện đặt mốc và đặt tên nói trên của chính quyền ông Tập Cận Bình cho thấy rằng Trung Quốc phớt lờ tất cả những cảnh báo của thế giới. Trung Quốc vẫn tiến hành làm liều hòng thực hiện cái âm mưu thâm độc của chính quyền Tàu Cộng, đó chính là độc chiếm Biển Đông. Tờ báo của Nhật Bản cho biết chính phủ của Trung Quốc hôm kia ngày 21 tháng 4 tuyên bố cái mà Bắc Kinh gọi là tiêu chuẩn cho 25 đảo và bãi đá cùng 50 năm thực thể địa lý dưới Biển Đông. Thông tin này được đăng trên tờ báo Hoàng Cầu của phía Trung Quốc. Theo tờ báo của Bắc Kinh, cùng với việc đặt tên, Bộ Nội vụ và Bộ Tài nguyên của phía Trung Quốc còn công bố kinh độ và vĩ độ của những thực thể nói trên. Từ các kinh độ và vĩ độ, phía Trung Quốc công bố thực thể và các đảo, các bãi đá vừa gắn cái tên mang Bắc Kinh, được gọi là tên chuẩn mực của các thực thể trong quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa thuộc chủ quyền của Việt Nam. Tờ này còn thậm chí dẫn lời một chuyên gia thuộc Đại học Thanh Hoa của Trung Quốc ngang nhiên tuyên bố việc đặt tên cho thấy cái gọi là chủ quyền của Trung Quốc với những thực thể nêu trên. Được biết, động thái này của phía Trung Quốc diễn ra không lâu sau khi mà chính quyền của Bắc Kinh ngang ngược tuyên bố thành lập 2 huyện hành chính quản lý Hoàng Sa và Trường Sa thuộc chủ quyền của Việt Nam. Bất chấp việc cả thế giới đang gồng mình chống dịch, Trung Quốc liên tục leo thang hành động phi pháp để mở rộng những yêu sách vô lý, sai trái ở Biển Đông. Trong tuyên bố đưa ra ngày 21 tháng 4, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam bà Lê Thị Thu Hằng tái khẳng định Việt Nam có đầy đủ bằng chứng lịch sử và cơ sở pháp lý để khẳng định chủ quyền đối với 2 quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa. Lập trường nhất quán của Việt Nam là phản đối mạnh mẽ việc thành lập cái gọi là thành phố Tam Sa
và các hành vi liên quan vì đã vi phạm nghiêm trọng tới chủ quyền của Việt Nam, không có một giá trị và không được công nhận, không có lợi cho quan hệ hữu nghị các nước trên thế giới và gây thêm phức tạp tình hình trên Biển Đông cũng như trong khu vực. Việt Nam yêu cầu phía Trung Quốc tôn trọng chủ quyền của Việt Nam, hủy bỏ các quy định sai trái liên quan tới việc làm đó và không có những việc làm tương tự trong tương lai. Bên cạnh đó, rất nhiều các chuyên gia quốc tế cũng đã lên tiếng và cho rằng hành vi của phía Trung Quốc trong thời gian gần đây liên quan tới vấn đề Biển Đông là phi lý và vô căn cứ, vô giá trị. Tất cả các quốc gia trên thế giới đều lên án, tuy nhiên phía Trung Quốc vẫn phớt lờ và các chuyên gia nói rằng chúng ta phải hết sức cảnh giác với cả phía Bắc Kinh, bởi vì trong thời gian gần đây họ tuyên bố rằng thành phố Vũ Hán đã công bố hết dịch. Đây là thời gian quan trọng và thời điểm mấu chốt để họ đưa quân ra ngoài Biển Đông để xâm chiếm, cũng như là tuyên bố với những thực thể trái phép ở ngoài Biển Đông. Chúng ta phải liên tục cho tàu thuyền tuần tra, tuần duyên, và nếu phát hiện ra những sai trái của Bắc Kinh thì phải trừ khử cũng như là hành động gấp để ngăn chặn tận gốc thói hung hăng ngang tàn của chính quyền ông Tập Cận Bình. Mục đích là để trả lại cho Biển Đông sự êm đềm như vốn nó đã từng có. Các chuyên gia cho rằng chắc chắn Biển Đông trong thời gian tới sẽ rất phức tạp, bởi vì phía Trung Quốc luôn nuôi cái tham vọng độc chiếm Biển Đông về tay cho Bắc Kinh theo đúng ý nguyện của người đứng đầu Đảng Cộng sản Trung Quốc, ông Tập Cận Bình. Và tất cả các tin tức liên quan tới tình hình Biển Đông chúng tôi sẽ thu thập và gửi cho quý vị vào các bản tin kế tiếp. Còn chương trình ngày hôm nay chúng tôi xin phép được tạm dừng tại đây. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Xin kính chào và hẹn gặp lại.